Welcome to another correction of writing video by Johnny. So in this video, I'll correct 4 essays for my students class IELTS 40. Chào mừng các bạn đến một video sửa bài writing khác của Johnny IELTS nha. Hôm nay mình sẽ sửa 4 bài essay của 4 bạn cho lớp IELTS 40 của mình. Okay, we are working on Cambridge 13 Test 4 Writing Test 2 now. In spite of the advances made in agriculture, many people around the world still go hungry. Bất chấp những sự tiến bộ được thực hiện trong nông nghiệp, nhiều người xung quanh khắp thế giới vẫn bị đói. Why is this the case? Tại sao lại có một cái trường hợp như vậy? Tại sao lại có chuyện như vậy? So they ask you for the reason why, despite there are many advances in agriculture, many people around the world still starving. They still starve. Người ta hỏi lý do tại sao mà có nhiều tiến bộ khoa học, kỹ thuật này nọ các thứ về nông nghiệp, nhưng nhiều người thế giới vẫn đói. Hỏi lý do tại sao. And what can be done about this problem? Và người ta hỏi là giải pháp có thể được làm cái gì, có thể làm cái gì để mà xử lý cái vấn đề này. So what is this problem then? Cái vấn đề là vấn đề gì? Well, it's the starvation of the people around the world despite advances in agriculture. Cái vấn đề này chính là cái vấn đề nhiều người thế giới vẫn đói mặc dù có tiến bộ về nông nghiệp. Okay, they do not ask you whether the thing we are trying to discuss is right or wrong, okay? Không có hỏi là yêu cầu mình phải biện luận là cái điều mà mình đang biện luận ở đây là đúng hay sai nha, không có nói chuyện đó nha. Okay, let's look at essay of Mr. Phúc now. Okay, your essay is rather short at 258 words. Có 258 à. How long did it take you to do this one, Mr. Phúc? How long did it take you to... Hả? Là vừa viết vừa sửa hay thầy? No. Just writing. Chắc tiếng rưỡi. 1.5 hours? Wow, that's a lot. It doesn't seem like you are ready for the exam yet because you need to do more than that. Much more than that. Like, try to do this one in half an hour. Yeah, that's when you're ready for the exam. Viết ý. There you go. That's why you need to do more essays. Có một cái bài này có 40 phút thôi, mình phải làm cho một 30 thôi thì mình có thể sẵn sàng đi thi được nha. Chứ 1 tiếng rưỡi trời ơi, chưa được đâu. Country product has been increasing and not have increased crop yield and enable food transfer. Ồ khoan, Phúc học lớp mấy rồi? Which grade are you in right now, Phúc? 9. So you're the youngest person in this class, right? Chứ em có nói rồi mà, em là nhỏ nhất lớp. I know, but I thought you were like grade 11 or something because of your voice, you know. Em bị vậy thì sao? Oh, early puberty, that's why. I mean, your voice gave me an impression you're about grade 11 or 12, yeah. Tại vì trước là em có học một khóa phát âm mà cái kiểu nó thầy cô nói chỉ là nói chậm chậm mà lúc đó giọng em cũng bị bể sẵn. It's true. You need to talk like, you know, a bit more lower tone. So it will be more, how can I say, natural. True. They were right. Correct. Cái lý do đó mà mỗi lần em hát là như thật. I know, yeah. Giọng khàn, cái giọng mà nó kỳ kỳ, nó khác với lại cái giọng mà ấm cúng người ta muốn nghe chứ, you know. Dạ, cái này thì nó phụ thuộc để hát rap hơn là hát bình thường. You sing rap as well? Yeah. Okay. Em chỉ cover. Okay, that's great, you know. You may have a good future. Have increased crop yield and enable food transfer at the global level, yet famines have not disappeared. Tuy nhiên những nạn đói nó đã không có biến mất. Yeah, good paraphrasing. This is because in general food shortage result of access problem in production one. Chính xác luôn á.
Nói về đây là cái vấn đề liên quan đến tiếp cận đồ ăn chứ không phải là vấn đề sản xuất. Nhiều khi em ở cạnh một cái siêu thị nhưng em không ra khỏi nhà được thì em vẫn đói. Like if you are next to a supermarket but you cannot go out because of something like COVID, for example, you still starve. True. Very good. A possible solution can be constructed by examining why people lack this crucial access to food. Okay, free market economy. Nền kinh tế, những nền kinh tế thị trường mà tự do. A key reason behind the occurrence of any form of virus starvation. What? Oh wow, most famously during the Irish famine. Wow, you have a lot of knowledge. Did you do a lot of research about it? Vì bố em cũng hay bắt em đọc sách tùm lum bên ngoài. Good. Your parents ask you to read books a lot. That's a very good education you receive, you know. Very good one. That's why you are now, you know a lot. Irish farmers, Ireland was still a net exporter of food. Could not get higher prices for the products overseas. Little was available for the Irish. The emergency price control and export bans are possible from this issue. Nó vẫn chưa có rõ ràng tại sao là key reason. It's not so clear why you said it's a key reason. It needs to be more convincing, you know. Nó cần phải làm rõ ràng hơn, cần phải thuyết phục hơn. Tại sao nó là lý do chính mà không phải là lý do phụ? Why is it the main reason, not the side reason or something, you know? Like for example, you can write one more sentence. As a result, như một hệ quả của cái chuyện mà còn ít đồ ăn cho người Irish quá thì sao? As a result, what would happen if the Irish has so little? As a result, a serious famine occurred, which took the lives of many. Như một hệ quả, một cái nạn đói nghiêm trọng đã diễn ra mà nó lấy đi mạng sống của nhiều người. Which took the life, took the lives of many. Đó, cái hệ quả này nó mới chứng minh được cái chuyện là cái nền kinh tế thị trường tự do đó nó là cái nguyên do chính. Nó phải nó nghe nó nghiêm trọng hơn. You need a result that sounds more convincing, you know, that free market economy is the reason. So you need this sentence, okay? Export bans, possible solution. However, they are not a catch-all solution. Tuy nhiên chúng không phải là cái giải pháp mà bắt được hết. Tại sao? Why they are not a catch-all solution? You need to explain why. Tại sao nó không phải là một cái giải pháp mà có thể giải quyết được hết? You need to explain why, you know, because here you end the paragraph without explaining. People will be confused. Ngay chỗ này em nói là tuy nhiên chúng không phải là một giải pháp mà xử lý được hết. Xong em chấm dứt cái đoạn ở đây luôn. Người ta sẽ cảm thấy giống như là ủa, tự nhiên sao bạn nói như vậy mà bạn không giải thích. Where is your explanation for this then? Yeah. So that's why I'm like, why? Tại sao? You need to write more here, you know. The other major reason is for the modern family, political interference, can thiệp chính trị. Dùng đói kém như là một cái vũ khí. It, cái gì đã được sử dụng? Nó được sử dụng đi. Because it here refer to the word hunger here.
alarmingly often to control rebels and decimate minority groups. An organization such as the United Nations should be able to prevent states from... What states? Nếu state viết hoài như vậy thì người ta sẽ hiểu lầm là the United States or something like that. If you write a capitalized letter like this, people might understand it's the United States or something like that, you know. Maybe to prevent government, để phòng tránh những chính quyền tham gia vào những cái chuyện gì đó. From engaging this kind of illegal warfare, tham gia vào cái loại hình mà chiến tranh bất hợp pháp này, and perhaps expanding their powers could allow them to do so in the future. Power này là quyền lực nói chung cho nên nó không có S nha. Here is I think power in general, like power, political power without S. Could allow them to do so in the future. Okay, good. And then the last thing you talk about here, it's the fact that people still hungry in this day and age despite all modern technology. Cảm giác như là cái bài của em nó chưa có đụng vào những cái advances made in agriculture mấy. I feel like you haven't talked much about the advances made in agriculture, you know. Yeah. You mentioned the reason, yeah, and the reason why and what can be done, yes. But you haven't talked much about advances made in agriculture. That could affect your task response point, okay? Nó có thể ảnh hưởng cái điểm task response của em, tại vì em chưa đụng đến chuyện mà những cái tiến bộ về công nghệ, về nông nghiệp, you know. Okay, in this day and age, our, không có cần phải our ở đây, tự nhiên có một đại từ nhân xưng nó làm mất đi tính trịnh trọng. Why you need a personal pronouns here? It makes the essay less formal, you know. All modern technology is a travesty. Một điều travesty is like một điểm nghịch lý ha. Is it travesty or travesty? Travesty. Travesty. Một cái sự parody ha. Travesty. Một cái sự mà mỉa mai, I think. And one that could quite easily be prevented if the free market international organization could provide a guiding hand to solve the problems of access. Okay, good. Even though there's some problem, but still I think it's okay. It's okay, yeah. Now, Miss Thuận. In today's world, technology is the agent that potentially enhances. Có tiềm năng thôi, đúng rồi, rất là đúng, dùng cái từ nghe nó có vẻ lấp lửng, có tiềm năng thôi, có lẽ, có thể thôi, nó làm sao tăng cái độ mà khách quan của cái bài lên. Very good. You're using modal verbs or words that sounds a bit less certain. It's actually good for your writing because it helps your writing to become more objective. Nó làm cho cái bài nó khách quan hơn. Có tiềm năng thôi mà, đâu phải chắc chắn đâu. Most fields such as space, science, and it creates some You are only writing 2 examples. Chỉ viết có 2 cái example thôi, phải có and đấy nha, Phụng ơi. Yeah. And it creates some innovation in agriculture as well. The famine crisis, khủng hoảng về nạn đói ha.
Insurmountable problem, một vấn đề nhức nhối. Very good, insurmountable problem. Đó là large scale of the globe, đó là một cái tỷ lệ diện rộng của địa cầu đã và đang chịu khổ. Cái câu này không cần thiết, thực sự cái câu này cái style viết mà kiểu bài luận này sẽ chỉ ra lý do cho vấn đề này và nó cũng cung cấp giải pháp để vượt qua. Thực sự cái câu như thế này bây giờ nó đã cái style, cái phong cách viết như này bây giờ nó đã gọi là fall out of use. Fall out of use. Nó người ta không còn sử dụng nhiều lắm rồi. Cho nên phải tránh nha mọi người, mình phải hiểu được cái chuyện nào là nó cái cách viết nó cũ quá rồi chẳng hạn. So maybe just eliminate. And your essay it's now 321, still a bit too much. How long did it take you to write this essay, Miss Horton? Em tốn nhiều lâu để em làm bài này vậy? Này chắc hơn tiếng rưỡi á thầy, tại nghĩ cũng có ý. Oh well. Em cứ viết hoài luôn. I understand, but okay, this class not ready yet for the exam. But if you want to take exam, please do it. Because maybe you have some experience, you know, you will have some experience on how to deal with the exam the next time. Yes. And if you have 5 million Vietnam đồng to spare. If you have 5 million Vietnam đồng to spare. Thi thử đi. Thì các bạn có thể có thêm được cái gọi là kinh nghiệm. Và nếu các bạn có dư 5 triệu. Phân hóa học. Negative fertilizers. Phân hóa học tự nhiên mới vô một cái phân hóa học. Từ đâu? Nên mà phân hóa học từ những cái chuyện canh tác bao đời nay chẳng hạn, thì nó sẽ đỡ hơn là chuyện bụp một cái vô phân hóa học. It's better to say where the chemical fertilizer come from, you know, because if you read it, it sounds a bit more, how can I say, like where does it come from, you know? The chemical fertilizer from common agricultural practices. Những cái phân hóa học từ những cái phương pháp thực hành nông nghiệp thông dụng. Đó. Nó sẽ làm cho nó đỡ sượng hơn khi người ta đọc cái câu này. So when people read this one, there's an origin where the chemical fertilizer come from. It sounds a bit more convincing, and it sounds like, you know, the flow of the logic flows better, you know, cái dòng chảy logic nó có vẻ nó chảy tốt hơn. The chemical fertilizer from common agriculture practices might cause negative impacts on soil, increasing the immense amount of what? Cái đó cái thầy, em tính ghi What is one here? Cái đó không thể trồng. Uncultivated means like you haven't cultivated anything on it. It doesn't mean it cannot be used, okay? Uncultivated là chưa được trồng chứ không phải là không thể trồng nha. Increasing the immense amount of the how can I say, bad land, I think. The soil, uncultivatable, I think. Cultivable, I think. Cultivable, so there should be uncultivable, right? Let's see if we have something like that. Uncultivated land is not used to grow crops. Nhưng mà có nghĩa là không được gieo trồng chứ không có nghĩa là không xài được. Uncultivated means like you do not use it to grow crop. It doesn't mean the land you cannot grow anything on it, okay? So here I think you shouldn't use the word uncultivated here. Maybe it's better to say
causing more land. Let's just say causing more land to lose its quality, or to causing more land to become semi-arid deserts, gây ra nhiều cái vùng đất nó trở thành những cái hoang mạc, bán hoang mạc, tức là cái chất lượng đất nó rất là tệ. Semi-arid desert, the quality of the land is just terrible. Or causing more land to become okay. Become impossible to cultivate đi. Gây ra cho nhiều mảnh đất nó trở nên không thể nào trồng trọt được chẳng hạn đi. Nó rõ ràng gì đi cho rồi đi. To become impossible to cultivate. Therefore leading to the shortages of food production. Sự thiếu hụt về sản xuất lương thực ha. In many areas, like Indonesia, the fact that the farmers' ability to in decomposing chemical fertilizer, so that nè, chỗ này có vấn đề về ngữ pháp nè. Grammar problem. Inability to do something chứ. Sự không có khả năng làm gì đó. Make their land considerably polluted. Làm cho đất của họ cực kỳ bị ô nhiễm đi. Nguyên một cái đống này là chủ ngữ. This is the subject. Made, it's a main verb. Their land something considerably polluted. Okay. And not able to cultivate grains. Nhưng mà do sự thật hiển nhiên rằng những người nông dân không có khả năng làm phân hủy những hóa chất, phân bón hóa chất, làm cho đất của họ bị ô nhiễm đáng kể và không thể nào trồng trọt hạt được. Nhưng mà nó còn thiếu một cái vế nào đó đằng sau, em mới dùng cái due to the fact that, right? There's something else you haven't talked about. That's why you use you due to the fact that and then lead to something, right? There's a cause and effect sentence. Nó là một phần của cái gọi là quan hệ nhân quả, you know what I mean? Yes. Thì cái này là cái kết quả nè. This is the result. Hunger occurred dramatically in some part of this country during this period. This is the result. Okay. Yeah, but 41, okay. Một lần nữa các bạn lại quên nói về cái chuyện là những tiến bộ như thế nào. I think you forgot to talk much about the advances in agriculture. Like for example, advances in agriculture, we can think about phân bón hữu cơ mà sản sinh trong nhà máy chẳng hạn. We can talk about organic fertilizer made from the factories, or máy cày tự động, or automatic tractors, airplanes, dùng máy bay chẳng hạn, something like that. Secondly, the errors of using farming lands might set up the occurrence of starvation.
Những cái lỗi trong chuyện sử dụng đất nông nghiệp hả? For instance, the Chinese government spent a... Wow, you know about this one. Good. I'm proud of my students. They knew about this one. They know about this one. Tôi thật tự hào với những học sinh của tôi. Chúng biết được các bạn biết những điều này. Đó là cái thời gọi là cái thời mà khủng khiếp luôn á, cuộc đại nhảy vọt á, bên Trung Quốc á. That was the terrible time in Chinese history when you have the great leap forward, trong cuộc đại nhảy vọt á. The Great Leap Forward by Mao Zedong, bởi Mao Zedong á. A vast amount of money to replace land which were used for growing grants by a state for military applications. Crop yield decreased significantly. In turn, it was estimated roughly 3 million people demise. Thiếu động từ to be nè. There's no okay, roughly 3 million people demise is the subject. You need the main verb, you know. Cần cái động từ chính ở đây. Có chủ ngữ không động từ chính nè. Was due to famine. Sự sử dụng sai đất ha. Để xử lý cái vấn đề mà có vẻ khó xử lý này. People's awareness when production should be raised. Tăng nhận thức của con người thôi. Wait, what president? Diệu. Cái cư dân hả? I'm sorry. Resident, not president, you know. I was like, what? Tại em không nhớ chữ này. Chỉ cần mấy cái lỗi sai chính tả đó, nếu mà người ta hiểu sai ý của em là em bị trừ điểm dữ lắm nha. If you have typo mistake that result in people misunderstanding what you're trying to say, you get a very big minus in your writing. Careful. Cái gì thế này? What is the grammar in this sentence? Câu này bị lỗi sai về grammar. Số lượng người dân có ý thức nhiều hơn và những người này có xu hướng ok. The higher number of residents have more consciousness. Better consciousness mới đúng chứ. Người ta sẽ không có thêm ý thức đâu mà chỉ có cái ý thức mà tốt hơn thôi. As a result, the food production could be distributed enough for all. Không liên quan, không lan nguyên. Bây giờ họ có xu hướng sử dụng nhiều cái thứ mà hữu cơ trong cái đất nông nghiệp hơn, tự nhiên nó dẫn đến là sự sản xuất thức ăn có thể được phân phối đầy đủ tất cả mọi người. Không liên quan. Đúng ra em phải nói là như một hệ quả, cái food production nó sẽ trở nên là lành mạnh, tốt cho con người hơn mới đúng chứ. Đâu liên quan đến chuyện mà phân phối đâu. This is not related to distribution. It's actually about being healthy, you know.
Đó, cái vấn đề logic, see? I spotted a big logic problem already. Furthermore, 4 đoạn luôn kìa. 4 paragraph of the body, okay. Should impose the rights of using land properly for sử dụng đất một cách hợp lý, một cách đàng hoàng. Ill-gotten aim. What is ill-gotten aim? Cẩn thận là cái chữ get got nha. Mainly humorous, dishonestly obtained. Có được một cách bất hợp pháp gì, ý là vậy gì? But mainly humorous. I think the right word is dishonestly obtained. Cái từ mà phù hợp hơn mình nghĩ chắc là dishonestly obtained. Đất mà có được một cách bất hợp pháp. Tại cái chữ get got không có trịnh trọng. Remember the get got, it's not formal. So ill-gotten is also the same. Prohibit some dishonestly obtained. Những mục đích gì? Những mục đích mà sai trái đi. Should prohibit some never mind. Should prohibit aims such as squandering money. Rửa tiền ha. Is that what you try to say? Xài tiền thôi. Waste money. Giống như là vứt tiền ra cửa. Okay, needless to say, a large number of people can be fed gradually through these solutions. Nó vẫn có một cái sự mà không được thuyết phục cho lắm của cái bài này. I still feel like it's not convincing enough. Wait, banding, cái này là banning. It's banning, not banding. Non-profit aims, những cái mục tiêu không vì lợi nhuận ha. Cấm những mục tiêu không vì lợi nhuận. What do you mean? Như là nó không có mang lại lợi ích thế này. Banning non-profit aims. But still, it doesn't sound correct, you know. Yeah. And banning wasteful aim. Những mục đích mà phí phạm. Banning wasteful aim. I think it's better. To dissolve the issue là làm hòa tan vấn đề luôn hay là giải quyết vấn đề này? Careful, it's resolve this issue. Cẩn thận nha, nó là resolve this issue chứ không phải là dissolve this issue. Đó, thấy chưa? Nó chỉ có một cái từ như vậy thôi. Nó chỉ có như vậy thôi mà người ta không hiểu rồi, xong bị trừ điểm. Oan mạng. Just be careful with your typo mistake because a lot of the time it can be very bad, you know, for your score. Tại vì là mình ghi hòa tan không có được anh này. Dissolve the issue không có nói bao giờ, người ta nói như vậy đó. Không có ai nói là hòa tan làm cho biến mất cái vấn đề mà kiểu như vậy. Đó là resolve, giải quyết cho xong vấn đề này. Yeah. Nobody say dissolve the issue, you know. People say resolve the issue. Careful. Nó có những cái từ hay đi kèm với nhau. Cách nói đi kèm với nhau. There are ways that
There are things, words that often go together. You have to understand that. You learned this one before. Okay, Mr. Dương, your turn. Are you excited? Probably not. A little bit. Many technology are breakthrough. Cái gì ta? Đột phá về công nghệ. Have already been made a few creatures, but there still are many. There are still chứ nhỉ? There are still who are in need of urgent food. Cần một thức ăn khẩn cấp hả? It sounds weird. Nghe ngộ luôn á. In need of urgent food. Let's just say in need of food. Okay, cần thức ăn. It's good enough. Who are in need of food on a daily basis. Cần thức ăn hàng ngày. Cần thức ăn hàng ngày tức là sao? Họ vẫn đói. If they are in need of food on a daily basis, well, maybe it means starvation. Or people who struggle daily to feed themselves. Những người mà chịu khổ mỗi ngày để mà có thể có đồ ăn bỏ miệng á. The people who struggle to obtain food. Vẫn có những người mà chịu khổ để có được đồ ăn. Struggle to obtain food. Struggle daily đúng không? Struggle daily to obtain food. Or to struggle to touch, để mà nó kỹ hơn á, cho nó giống với cái yêu cầu đề hơn á, thì là struggle daily with hunger. Danh từ với hungry. It's a noun of hungry, you know. If you use hunger, it sounds much more closer to the essay title. Who struggle daily with hunger đi. Những người mà chịu khổ hàng ngày với nạn đói, với cái chuyện đói kém. We'll explain some reason and suggest possible solution for this. Như đã nói, cái cách nói này bây giờ nó cũ rồi nha, cẩn thận. Like I said before, this saying is actually quite old already. You should not abuse it, okay? Không nên lạm dụng cái cách nói kiểu này. One of the reasons for famine is that crops are unlikely to grow in Dương. Like nữa nè. Thầy dặn bao nhiêu lần rồi, tại sao có phạm phải lỗi này hoài vậy? Văn nói, I told you many times, why would you make this mistake again and again and again? Hàng chục bài vẫn phạm lỗi này luôn. Hàng chỉ điểm không lên là đúng rồi còn gì nữa. Nếu mà em nêu ra natural condition có S như thế này, phải nêu ít nhất 2 cái ví dụ. You said natural condition with plural form, you should say at least 2 examples, such as desert or a cold tundra, vùng cực Bắc cực mà nó lạnh giá. Vùng gọi là cái vùng mà địa y, vùng Bắc cực, vùng này nó cold tundra. It's likely that embedding innovative agricultural technology, by doing this they can grow and feed themselves. Cái đây này là nhắc về cái gì vậy? Dương bật mic nữa, come on, your microphone on Dương. Yeah. Who is they here referred to? Cái đây này nhắc đến cái ai? Cái agriculture technology. Công nghệ nó không có trồng mà là con người trồng và
nuôi nấng bản thân họ. The technology do not grow and feed themselves, okay? It's human that grow and feed themselves. Oh, I'm sorry. I'm wrong. It's the crops. Crop can grow and feed themselves? No. Cây trồng nó không có tự trồng và nó không có tự lớn và nó không có tự mà nuôi sống bản thân nó nha. Sai logic nhiều quá. People can grow and feed themselves easily. However, the fact that they might be unable to access or purchase this technology as these, những cái đó, are developed and owned by developed countries. Of course, those can be transferred as international aids, trợ giúp quốc tế, but more often as political advantages. Nhưng mà thường là những cái lợi ích về mặt chính trị, for the benefit, cho những cái lợi ích khác. Let their people die in hunger than receiving those aids. Are you sure about this one? Come on. This one, it's a serious accusation. Đây là một cái sự mà giống như là kêu cái sự buộc tội hơi bị nghiêm trọng đấy nha. Are you sure about this one? Những nước châu Phi cứ để cho con người họ chết đói chơi vậy đó, thay vì nhận được những sự trợ giúp đó. Oh wow. Therefore, the solution would not be out of developed countries' hands. Vì vậy, giải pháp không nên ra ngoài bàn tay của những nước phát triển. Should not be. Không nên là ra khỏi bàn tay của những nước phát triển. Nó cho cái gì miễn phí đâu. There's nothing come for free, of course. Okay, good. There are also other reasons for food emergencies around the world. Những cái sự khẩn cấp về lương thực. Trời ơi, grandma này đúng nghĩa là rest in peace, rip grandma. What? Coi lại đi, có vấn đề về grandma nặng. It's a grammar problem here. Nó phải là firstly nha. Cái điều đầu tiên mình nêu ra, cái điều đầu tiên phải là firstly. Còn first dùng cho các bước trong một cái chu trình nhớ không Dương? First, second, last is actually used for steps in a process. But now you're talking about ideas. You have to use firstly, secondly, lastly. Remember. Yeah. Những nguyên nhân tự nhiên. Sai ngữ pháp quá. Cái này nó sẽ là chủ ngữ mới nè. This is a new subject because you use such as here already.
So drought and floods are new subject, chủ ngữ mới đây. So can destroy crops and result in food shortages. Oh, sorry. This part is still object. Cái khúc này là vẫn là object của cái phần đằng trước đó. Still object of the last one. You need that. Okay, phải mở ra mệnh đề quan hệ. Okay. Food aid hả? It's secondly. What conflict you're talking about? Tự nhiên đùng một cái sự xung đột. The ongoing conflicts, những sự xung đột đang diễn ra. The ongoing conflicts around the world. Nó phải rõ ràng là những cái xung đột đang diễn ra trên khắp thế giới đi. Severely stifled. Have severely stifled crop production in previously stable fertile areas. Những khu vực màu mỡ và nó ổn định trước đây. It has been severely stifled. Dùng lại chữ này á. You're using the same word here. It has been severely. Cái chỗ này nó không cần phải lặp lại cái điều như thế này. You do not need to repeat same ideas. In previously stable fertile area, so that people lost their livestock. Oh, sorry, have lost. So that people have lost their livestock. Fled their home and then starved. Okay. There would be no better way than the conflict coming to an end by diplomacy, perhaps. Này là văn nói nghiêm trọng luôn á. It's like very spoken language. By diplomacy means, bởi những cái phương cách mà gọi là đàm phán ngoại giao. By diplomacy means vì thế chẳng có cách nào tốt hơn. By diplomatic means, phải đúng chứ, phải dùng tính từ. You need the adjective form. Diplomatic means. Yeah, but still, there's something. In conclusion, many people believe that technology in agriculture should create a future without starvation. However, technology seems to be a long-term solution rather than a more urgent cooperation countries to appeal for aid and stop the what? Stop the what, Dương? You haven't finished this essay.
Microphone on, come on. Where? Cái phần kết bài thì nó bị hỏng cái chỗ này, em chưa hoàn thành xong nè. You haven't finished your essay, come on. Em viết em xong rồi. What? No, you haven't. Stop the what? Okay, let me see again. No. Stop the conflict. Stop conflicts thôi. Conflict nói chung thôi. Just normal conflicts. Okay, good enough. Even though there's so many issues with grammar, nhiều vấn đề grammar lắm luôn á. But I think your essay survived. I think. Nó không sai này cũng sai cái khác rồi. Nhưng phần đông là bị dính grammar, kỳ này lại dính grammar mới ghê chứ. Like this time you encounter a lot of grammar problem class. Be careful class. Tại sao lần này bị dính grammar nhiều dữ vậy? Okay, Miss Diệu, now your turn. Thầy con có việc nên là con ra nghỉ trước. You can go now. Okay. I think. I'll see you there. Bye. Although modern society has had countless achievements in agriculture, cái này là một cái xu hướng chung. This is you are using present continuous to talk about a trend. Okay, good. Dùng hiện tại tiếp diễn ở đây để nói một cái xu hướng chung. Okay. Nơi mà điều kiện tài chính không phải là một vấn đề. Those inventions are barely adapted to for poor country. Rarely adapted thì đúng hơn. Nó barely adapted means like chưa bao giờ được thực hiện, chưa bao giờ được thích ứng với lại những đất nước nghèo đó. I think those inventions are rarely adapted. It sounds better that way. Yeah. Hiếm khi nào được thì đúng hơn. Hiếm khi nào được đưa cho những nước nghèo. Rarely adapted to poor countries in which national budgets even okay. Harsh weather and diseases. Đúng rồi, cái sự mà chặn đứng lại về tăng trưởng. Very good. Growth retardation. Very good. In agriculture in some areas. Take Somalia as an example. Infectious disease have killed off most of the crops and livestock. Is livestock countable? Đếm được không? It's a plural noun already. Nó là một cái danh từ ở số nhiều sẵn rồi. Okay. So no S. The main assets for many family. Cái tài sản chính của nhiều gia đình. They have cut food supplies which have been happening, plunging millions in hunger. Nguyên do nè. Bài của Diệu cái phần tính đến phần này là nó đồng đều nhất. Tại vì sao? Ổn nhất luôn á. Tại vì Diệu có nói về tất cả những cái thành phần. Ví dụ như là thứ nhất là áp dụng công nghệ thế nào. Thứ nhì đó là những vấn đề lý do. Và nó nghe nó rất là hợp lý luôn á. Và cũng không phạm phải lỗi. I think Miss Diệu, your writing until now, it seems the best among all the 4 essays today, okay?
because it had all Nhưng the mà components we need now. Good grammar, the reasons as it sounds convincing enough, and also you talked about advances in agriculture. Yes, you did talk about that, and the reasons also good until now. nhưng mà phần sau không được ổn lắm thầy ơi. Oh, let's see now. We'll see. To access the advanced agriculture. I need more than ever. Okay. Try to grow crops. Should try to do something careful. No, it's informal. Okay, nó không có trịnh trọng. Should Grow. just grow crops. Okay. Should grow crops that have a good adaptability. Có tính thích nghi tốt. Which can provide a sustainable food source. Nó thể cung cấp một nguồn thức ăn vững bền lâu dài. Wait, the NGO, did you talk about? It's better to just open a bracket here like this, you know? Tốt hơn hết là nên cái chỗ thêm cái này vô. Sẽ biết được NGO là gì. People will understand what NGOs are. Can create safe zone to connect food supplies. Cái tạo thành những cái vùng mà an toàn để mà kết nối những cái nguồn cung cấp thức ăn. Lương thực. Vẫn còn đang làm. They are still doing it. Yes. Are desperately encountering hunger crisis. Okay, this essay you can use a lot of present continuous because if you talk about trends that is going on right now, you can use it. Bài này có lẽ là một cái ngoại lệ, mình có thể sử dụng nhiều cái hiện tại tiếp diễn để mà nói về những cái xu hướng đang diễn ra trong xã hội hoặc là toàn cầu. It's not too bad. But also a concern for the global world. Thế giới toàn cầu ha. Dấu phẩy nè. Did you talk about conflicts between countries? Okay, Yes. yeah, you did. Nhưng mà giải quyết conflict between countries mình chưa có nói rõ là giải quyết cách nào. Like to solve conflict between countries, you haven't actually talked much about it, I think. Cái safe zone đó này. Safe zone. You talk about safe zone, I see. Xung đột nó cắt Okay, đứt then it sounds great then, I think it sounds great. Alright, that's all for today. Any question, class? Có hỏi gì không mọi người ơi? Diệu làm bài này cho bao nhiêu lâu vậy? How long did it take you to do this essay? Sau này lại xong sớm thế thầy. Because I was fast and then you did not make so many mistakes. Cái đoạn đầu thì em làm nhanh nhưng mà đoạn sau thì làm hơi lâu. Yeah, so how long did it take you then? Maybe more than 1 hour. More than 1 hour. Okay, it's fine. Thật sự các bạn dùng nhiều thời gian để các bạn nghiên cứu, các bạn đọc, coi video và tìm tòi. Thi trên lớp sẽ làm đỡ khổ hơn cho thầy biết bao nhiêu và các bạn khác nữa. The more time you spend researching, watching 2 of my videos, and then do more research and write it good, the better your writing will be. And it saved my time and your classmates and your time as well. Alright, any question? No. Well, Phúc said that he will do rap cover for me. I don't listen to rap anyway, so sorry. I do heavy metal and rock, yeah. Anyway, I'll see you then. Okay, that's the end of my videos.
please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.